Ngày 28 tháng 7 năm 2026, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thông báo hợp tác trong một dự án mới. Theo thông tin công khai, Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong đồng thời tuyên bố trên mạng xã hội vào ngày 28 tháng 7 năm 2026 rằng họ sẽ hợp tác trong một dự án mới. Điều này đánh dấu sự hợp tác chính thức đầu tiên của họ trong ngành điện ảnh, truyền hình hoặc các lĩnh vực kinh doanh khác kể từ khi ly hôn trong hòa bình vào năm 2021. Cách đây năm, thời điểm và phương thức công bố chính thức, cả hai cập nhật tài khoản Weibo của mình gần như đồng thời vào chiều ngày 28 tháng 7. Chỉ đăng 6 từ dự án hợp tác mới, không kèm hình ảnh, không gắn thẻ nhài, không gắn thẻ nhau, cũng không tiết lộ tên dự án cụ thể. Điều này đã thu hút sự chú ý rộng rãi trên mạng. Bản chất của sự hợp tác, nhiều nguồn tin nhấn mạnh rằng sự hợp tác này là một lựa chọn nghề nghiệp và không liên quan đến việc hàn gắn mối quan hệ của họ. Đó là sự tái hợp của cả hai với tư cách là diễn viên và đối tác. Phản ứng của khán giả vì cả hai từng thủ vai Min Kailan và Gu Tinji trong câu chuyện Min Kailan và được khán giả vô cùng yêu mến. Nên sự hợp tác lần này của họ được nhiều người hâm mộ gọi là sự tái hợp đầy hoài niệm và họ đặt kỳ vọng rất cao. Việc Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong công bố hợp tác đã tạo nên cơn sốt trên mạng xã hội. Cả ekip phải gồng mình diễn vở kịch mất trí nhớ đầy áp lực. Đằng sau những nước đi toan tính của giới tư bản là một chiến trường nơi vô số nhân viên phải đi trên lớp băng mỏng. Đây không chỉ là chuyện của một cặp đôi màn ảnh, mà còn là bài học điển hình về sự sinh tồn trốn công sở. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lần lượt cập nhật tài khoản Weibo với cùng một dòng trạng thái hợp tác trong dự án mới. Không dấu câu, không hình ảnh, không gắn thẻ tag đối phương và quan trọng nhất là không tiết lộ bất kỳ chi tiết cụ thể nào về tên tác phẩm. Khoảng cách thời gian giữa hai bài đăng được kiểm soát chính xác, chỉ chưa đầy 10 phút. Những dòng chữ ngắn gọn, khô khan ấy vang lên như tiếng sấm trầm đục dưới đáy nước chỉ trong vòng 1 giờ sau khi đăng tải. 3 vị trí dẫn đầu trên bảng xếp hạng xu hướng trending đã hoàn toàn bị sự kiện này chiếm lĩnh. Cư dân mạng trở nên náo loạn với đủ mọi lời đồn đoán lan truyền chóng mặt. Có người ca ngợi sự phóng khoáng, văn minh của họ. Kẻ khác lại tưởng tượng ra cảnh tượng kịch tính khi cả hai chạm mắt trên phim trường. Thậm chí có người còn mong chờ phản ứng hóa học đầy ẩn ý trong ánh mắt của cặp đôi cũ khi cùng xuất hiện trong một khung hình. Khán giả theo dõi qua màn hình cảm thấy cặp đôi này đã đạt đến đỉnh cao của nghệ thuật ứng xử văn minh, đúng mực giữa những người trưởng thành. Nhưng kịch tính thực sự lại không diễn ra dưới ánh đèn sân khấu mà nằm trọn ở hậu trường. Nếu vén bức màn hào nhoáng kia lên và bước vào phim trường của bộ phim cổ trang, kinh phí tầm trung này, bạn sẽ chứng kiến một thực tế hoàn toàn khác biệt. Ở đó không có sự lãng mạn, không có chất thơ. Cũng chẳng có màn gương vỡ lại lành thế kỷ nào cả, chỉ còn lại guồng quay công việc đầy áp lực của một ekip luôn phải nơm nớp lo sợ. Đi lại rón rén như đang bước trên vỏ trứng mỏng manh, ngay từ khi hai diễn viên chính được xác nhận. Toàn bộ ekip sản xuất từ đạo diễn cho đến trợ lý sản xuất cấp thấp nhất đều ngầm tuân thủ một quy tắc bất thành văn nhưng cứng rắn, họ phải giả vờ như chưa từng thấy thông báo ly hôn ngày 23 tháng 4 năm 2021. Văn bản tuyên bố về một cuộc chia tay êm đẹp và cùng chia sẻ quyền nuôi con. Việc tạo ra phản ứng hóa học lãng mạn đầy thuyết phục trên màn ảnh giữa hai người từng là một cặp những người đã chia tay hơn năm và đang tích cực cố gắng giữ khoảng cách với nhau đã đặt lên vai cả ekip một áp lực khổng lồ. Đạo diễn là người gánh chịu áp lực lớn nhất trước thử thách này. Ngay cả một thao tác đơn giản như zoom máy quay cũng trở thành một bài toán cân não đầy tế nhị. Nếu máy quay xung quá gần và bắt được dù chỉ một chút tương tác, một hành động GFP bị rò rỉ có thể ngay lập tức bị coi là bằng chứng không thể chối cãi cho thấy ngọn lửa tình xưa đã nhen nhóm trở lại. Ngược lại, nếu máy quay lùi ra xa và tương tác trông quá mờ nhạt, khán giả chắc chắn sẽ chỉ trích đạo diễn vì hoàn toàn thiếu sự ân ý và diễn xuất gượng gạo. Đội ngũ truyền thông còn đối mặt với tình cảnh nan giải hơn nữa. Với các chương trình khác, chỉ cần một dòng ngắn gọn trong thông cáo báo chí về sự hợp tác ăn ý hay sự hòa hợp hoàn hảo là đủ để làm hài lòng tất cả. Nhưng giờ đây, dàn ý phỏng vấn và nội dung quảng bá phải trải qua 7-8 vòng chỉnh sửa trong phòng họp. Những người làm truyền thông phải đắn đo từng chữ, cân nhắc kỹ lưỡng từng thuật ngữ vì lo sợ rằng một lựa chọn từ ngữ hơi quá đà sẽ bị cả cộng đồng mạng soi xét và phân tích thái quá. Các chuyên gia chỉnh sửa ảnh cũng phải làm việc như đang đi trên dây mỗi ngày.
Cốt truyện đòi hỏi sự ngọt ngào và bầu không khí lãng mạn. Nhưng ánh mắt của diễn viên lại chỉ được phép truyền tải cảm xúc của nhân vật tuyệt đối, không được để lộ chút rung động tình cảm cá nhân thực sự nào. Đó là vấn đề tìm kiếm sự cân bằng chuẩn xác, chỉ cần chỉnh sửa thừa hoặc thiếu một chút thôi cũng có thể làm hỏng cả bức ảnh. Tuy nhiên, những người cảm thấy bức bối nhất lại chính là các nhân viên và trợ lý cấp dưới. Trên phim trường, mọi người không dám lớn tiếng ngay cả khi thảo luận công việc thường ngày, còn những cuộc trò chuyện phiếm hay tán gẫu hoàn toàn là điều cấm kỵ. Ai nấy đều trong trạng thái căng thẳng tột độ. Chỉ cần một ánh nhìn vô tình hay một mẩu đối thoại đời thường bị lọt vào ống kính của các tay săn ảnh hoặc paparazzi rồi tung lên mạng, mọi chuyện có thể ngay lập tức bị thêu dệt thành một vụ bê bối chấn động. Tại sao cả ekip lại căng thẳng đến vậy? Bởi lẽ, trước khi có thông báo chính thức ngắn gọn chỉ vỏn vẹn 6 chữ ấy, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã phải trải qua gần 1 năm bị quay cuồng trong guồng quay của những tin đồn thất thiệt, bủa vây không ngớt. Hãy cùng nhìn lại thời điểm tháng 9 năm 2025, do nhà trường yêu cầu cả hai phụ huynh phải có mặt để ký giấy tờ. Họ đã bị chụp lại khoảnh khắc lần lượt đến trường đón con trai Tương Tương. Một việc làm thể hiện trách nhiệm của cha mẹ vốn rất đỗi bình thường ấy lại trở thành ngòi nổ cho một cơn bão truyền thông. Vào tháng 1 năm 2026, trong một hoạt động dành cho phụ huynh và trẻ nhỏ, cả hai cùng đưa tay ra đỡ con và mu bàn tay họ vô tình chạm nhẹ vào nhau. Chỉ một cử chỉ theo phản xạ tự nhiên ấy đã bị các tài khoản mạng xã hội chuyên câu tương tác chụp lấy. Họ mổ xẻ đoạn phim từng khung hình một, giật những cái tít đầy kích động và khẳng định chắc nịch rằng tình cũ đã nối lại. Từ đó tình hình hoàn toàn vượt khỏi tầm kiểm soát. Tin đồn lan truyền chóng mặt từ chuyện tái hôn, sống chung cho đến những lời đồn vô lý rằng Triệu Lệ Dĩnh tạm dừng công việc để chuẩn bị sinh con thứ hai. Một số người thậm chí còn lợi dụng việc cô đi khám sức khỏe định kỳ để dựng chuyện về kết quả siêu âm thai. Từ đó lan truyền những thông tin sai lệch về việc dưỡng thai để đảm bảo sinh nở an toàn. Trước những hành vi quá quát đó, phòng làm việc của Triệu Lệ Dĩnh phối hợp cùng công ty Luật Tinh Quyền đã phát hành thông báo pháp lý chính thức và công bố biên lai tiếp nhận vụ kiện vào ngày 9 tháng năm 2026. Họ đã thu thập bằng chứng về 107 trường hợp tung tin đồn ác ý, đồng thời khẳng định rõ ràng bằng văn bản rằng các tin đồn về việc tái hôn, mang thai lần 2 hay sống chung đều hoàn toàn là bịa đặt. Họ giữ thái độ kiên quyết và hành động dứt khoát. Ngày 25 tháng 6, phán quyết cho 2 vụ kiện phỉ báng danh dự đã được đưa ra. Một người dùng Weibo họ Vương bị buộc phải ghim bài xin lỗi trên trang cá nhân trong ít nhất 90 ngày và bồi thường thiệt hại, trong khi một người dùng web non họ Tôn đã thừa nhận sai phạm và nộp tiền bồi thường ngay tại tòa. Sau khi dùng biện pháp mạnh tay để dập tắt tin đồn và bác bỏ dứt khoát mọi suy đoán về việc tái hợp, họ đã bất ngờ công bố một dự án hợp tác chuyên môn vào ngày 28 tháng 7. Đó thực sự là một nước đi khôn ngoan. Họ đã sử dụng các biện pháp pháp lý cứng rắn nhất để vạch rõ ranh giới trong mối quan hệ cá nhân, đồng thời đập tan những đồn đoán về sự rạn nứt vĩnh viễn bằng một màn hợp tác chuyên nghiệp đầy sức hút. Xét đến việc họ luôn cố gắng tránh để lộ bất kỳ dấu hiệu nào về mối quan hệ tình cảm. Điều gì ở họ đã khiến ekip sản xuất tin rằng việc ghép đôi cả hai là một lựa chọn sáng suốt. Mặc dù công ty quản lý của cả hai bên đều chưa lên tiếng về tin đồn tái hợp và các thông tin chi tiết về ngày khởi quay, cốt truyện cũng như dàn diễn viên của bộ phim mới vẫn được giữ kín, nhưng bài toán kinh tế đối với các nhà đầu tư lại rất rõ ràng. Dựa trên 3 lợi thế cốt lõi. Thứ nhất là sức ảnh hưởng to lớn và khó có thể phai mờ của bộ phim Sao Minh Lan chuyện sao, Sao Chi phủ ứng thị lục phi hồng xấu sao. Họ bắt đầu gắn kết khi cùng đóng phim Sao Tây Du Ký, Tôn Ngộ không 3 lần đánh bạch cốt tinh sao The Monkey King 2 vào năm 2016. Nhưng chính Sao Minh Lan chuyện sao 2017 mới là tác phẩm khắc sâu hình ảnh nhân vật của họ, Thịnh Minh Lan và Cố Đình Diệp vào tâm trí công chúng. Sự ăn ý mà họ đã tôi luyện từ thời điểm đó, từ cách căn chỉnh thời điểm, nhiệt độ diễn xuất cho đến những ánh mắt giao cảm là điều không cần phải tốn công xây dựng lại từ đầu khi bắt đầu quay phim mới. Thứ hai, cả hai ngôi sao đều duy trì được danh tiếng hoàn hảo và luôn giữ đúng ranh giới đã đặt ra. Trong thông báo ly hôn cách đây 5-3 tháng, họ từng viết: chúng tôi đến với nhau nhờ công việc và chọn cách trở lại, làm bạn bè cũng vì công việc khiến chúng tôi phải xa cách. Suốt năm qua,
Họ đã thực hiện đúng như những gì đã tuyên bố, chưa một lần dùng đời tư để tạo chiêu trò hay thu hút sự chú ý của dư luận. Thứ ba, xét trên khía cạnh thực tế nền tảng vững chắc mà Sao Minh Lan chuyện sao tạo dựng đảm bảo rằng bộ phim mới này sẽ có sẵn một lượng khán giả đông đảo. Khán giả đón nhận bộ phim với tâm thế hoài niệm, giúp ekip sản xuất tiết kiệm được thời gian và chi phí thường phải bỏ ra để tạo dựng sức hút cho một cặp đôi màn ảnh. Các nhà đầu tư đã có một nước đi đầy toan tính khôn ngoan. Trong khi bản thân các ngôi sao cũng củng cố được uy tín nghề nghiệp của mình, một người khẳng định vị thế nữ chính thực lực, người kia xây dựng hình ảnh người chồng cũ đầy đĩnh đạc, văn minh thực tế là. Việc tách biệt công việc khỏi cảm xúc cá nhân chính là dấu hiệu của sự trưởng thành. Trong cuộc sống, việc chạm mặt những người mình không hòa hợp là điều khó tránh khỏi. Khả năng tranh cãi nảy lửa vào hôm trước nhưng ngay hôm sau vẫn có thể ngồi cùng phòng họp để thúc đẩy dự án mà không để mâu thuẫn cá nhân làm hỏng công việc là một chuẩn mực chuyên nghiệp cơ bản. Tuy nhiên, do rào cản gia nhập ngành giải trí hiện nay quá thấp và nhiều người thiếu sự ổn định cảm xúc cơ bản, nên khả năng tách biệt giữa hợp tác và mối quan hệ cá nhân của bộ đôi này trở nên đặc biệt đáng nể. Sau khi đường ai nấy đi, họ đơn giản là đang tìm kiếm cách sống thoải mái cho riêng mình. Điều này đúng với cả những người nổi tiếng dưới ánh hào quang lẫn những người bình thường từng phải làm việc cùng các đồng nghiệp không hợp tính. Thế nhưng khi nhìn lại và tán dương sự cởi mở cùng tính chuyên nghiệp của các nghệ sĩ này, dường như chúng ta đã bỏ sót một mảnh ghép quan trọng. Các ngôi sao chỉ tập trung vào việc thể hiện mình trước ống kính, tận hưởng những lời tán dương trên mạng và những khoản thù lao hậu hĩnh. Tuy nhiên, để duy trì vẻ hào nhoáng bề ngoài ấy, vô số nhân viên hậu trường đã phải chịu đựng hàng tháng trời căng thẳng tột độ. Hãy nghĩ đến những bản thông cáo báo chí được sửa đi sửa lại nhiều lần. Những đêm thức khuya tỉ mẩn chỉnh sửa biểu cảm của diễn viên từng khung hình một trên phần mềm dựng phim, hay bầu không khí đầy lo âu, dè dặt trên phim trường, nơi chẳng ai dám lớn tiếng dù chỉ để trao đổi công việc. Ai sẽ là người chi trả cho những tổn hao về mặt tinh thần mà đội ngũ hậu trường phải gánh chịu khi họ bị cuốn vào những rắc rối hỗn loạn từ cuộc tái hợp của cặp đôi cũ và buộc phải duy trì màn kịch giả vờ như chưa từng có chuyện gì xảy ra trong suốt quá trình đó.